Bonjour, je m'appelle Tian, je suis vietnamienne. J'habite à Hanoi. Je travaille dans le marketing et la communication. J'aime la musique, les voyages et les appareils électroniques. Je parle vietnamien, français et anglais. Enchantée de faire votre connaissance. Và đó là một đoạn giới thiệu bằng tiếng Pháp mà mình đã sử dụng rất nhiều khi mà mình học tiểu học. Chào mọi người, mình là Pu và mình là một người học tiếng Pháp. Hiện tại thì mình đang làm công việc liên quan đến truyền thông, thương hiệu và sáng tạo. Mình đã có hơn 20 năm gắn bó với tiếng Pháp, trong đó thì có 16 năm học trên trường. Và kể từ khi tốt nghiệp đến giờ thì tiếng Pháp vẫn là một phần rất là quan trọng trong cuộc sống của mình. Mình cũng đã đạt được một số thành tựu nhỏ trên hành trình với tiếng Pháp của mình, như là chứng chỉ DAN C1 và C2, chứng chỉ tiếng Pháp pháp lý, đã được sang Pháp để giao lưu văn hóa và trao đổi. Và mình cũng đã nhận được rất là nhiều những cái cơ hội và trải nghiệm trong cuộc sống nhờ tiếng Pháp. Thật sự thì tiếng Pháp là một phần rất là lớn đã cấu tạo nên con người của mình ngày hôm nay. Và ở trong video này thì mình muốn chia sẻ với mọi người về hành trình với tiếng Pháp của mình. Đầu tiên là về lợi ích thực tế của tiếng Pháp. Thì mình nghĩ là tiếng Pháp cũng giống như rất là nhiều các cái ngoại ngữ khác thôi. Đấy là mở cho chúng ta cái cánh cửa đến với một cái nền văn hóa giàu có. Và bên cạnh đấy là trong cái thời buổi phát triển kinh tế và toàn cầu hóa như hiện nay thì ngoại ngữ sẽ mở ra cho chúng ta những cái cơ hội về học tập và nghề nghiệp. Riêng với tiếng Pháp thì chính phủ Pháp rất là tạo điều kiện cho sinh viên quốc tế khi mà du học tại đất nước này. Thế nên là nếu mà mọi người đi du học ở Pháp mà mọi người là sinh viên quốc tế thì nó cũng sẽ là một cái điểm rất là có lợi. Riêng đối với mình thì điều quý giá nhất mà mình nhận được khi mà mình học tiếng Pháp trong suốt hơn 20 năm đó không phải là bằng cấp, chứng chỉ, cái lợi ích thực tế nhất và cũng là giá trị nhất mà mình đã có được, đấy chính là tư duy phản biện. Mình đã phải học viết luận bằng tiếng Pháp là text argumentatif. Mình luôn luôn được đưa ra một câu hỏi, một cái quan điểm và được yêu cầu nêu ý kiến của mình. Mình sẽ luôn luôn cần phải chứng minh bằng các luận điểm, các dẫn chứng, các cái ví dụ cụ thể. Mình sẽ không bao giờ có chỗ cho sự cảm tính khi mà đưa ra quan điểm hay là những lý do như là vì tôi nghĩ vậy, mà mọi thứ đều phải được lập luận một cách chặt chẽ và logic. Khi mà mình rèn luyện cái việc lập luận nhiều, nó đã cho mình một cái thói quen đấy là luôn luôn đặt câu hỏi và luôn luôn lùi lại một bước để có thể nhìn nhận sự việc ở góc độ đa chiều hơn. Mình ví dụ cái việc ở hút thuốc ấy, nó có tốt hay không, thì nếu mà trên cái góc độ người bình thường về mặt sức khỏe thì về mặt lý thuyết là tôi sẽ không ủng hộ đi, tôi sẽ contre cái việc là hút thuốc lá, đúng không? Bởi vì nó không tốt cho sức khỏe này, nó có thể làm phiền đến người khác này. Tuy nhiên là chúng ta cũng có thể có một cái góc nhìn khác, là một cái ngành công nghiệp tạo ra lợi nhuận cho nền kinh tế, tạo ra công ăn việc làm này, cũng là một cái công cụ để giao tiếp xã hội. Khi mà giả sử mọi người đi du học ở các cái nước phương Tây và mọi người muốn làm quen thì đôi khi trong cái cách mà làm quen có thể là mọi người cùng chia sẻ với nhau cái điếu thuốc ấy, thì mình không có nói rằng là cái quan điểm đó nó là đúng, mà mình chỉ muốn nhấn mạnh một điều rằng là khi mà đứng trước một cái vấn đề thì cái việc mà mình nhìn nhận ở nhiều các cái góc nhìn khác nhau thì sẽ giúp cho mình có thể khách quan hơn khi mà mình đánh giá. Đặc biệt là trong cái thời đại như hiện nay là thông tin và mọi thứ nó đều đến rất là nhanh và nó đến một cách rất là ồ ạt. Đôi khi là chúng ta không có đủ cái thời gian để mà chúng ta thật sự kiểm chứng nó, mà chúng ta thường là khi mà cái cảm xúc nó dâng lên thì cũng có thể là rất dễ để chúng ta chia sẻ những cái thông tin đó. Thì mình nghĩ là tư duy phản biện nó giống như là một cái phanh, nó giúp mình chậm lại trước khi mình quyết định rằng là cái điều đó nó có hợp lý không, để mình tin vào đó, để mình chia sẻ nó. Thêm nữa là trong cuộc sống thì đôi khi là cũng có những người họ không cùng quan điểm với mình, họ bất đồng với mình, thì bằng cái tư duy phản biện mình cũng học được cái cách để nhìn sự việc từ góc nhìn của họ và có thể là sẽ có cái sự đồng cảm và thấu cảm hơn. Kết luận lại thì là tiếng Pháp không chỉ cho mình một ngoại ngữ mà còn là một công cụ để nhìn thế giới rõ ràng hơn, sâu sắc hơn và nhân văn hơn. Về lý do mà tại sao học tiếng Pháp thì thật sự là mình không có học tiếng Pháp bởi vì mình thích ở mọi người.
Mình học tiếng Pháp là vì bố mẹ mình muốn thế. Ngày đó ấy, khi mà mình chuẩn bị vào cấp 1 thì bố mẹ mình muốn mình được học ở một cái ngôi trường nhất định. Tuy nhiên là cái hộ khẩu của nhà mình vào cái thời điểm đó thì không có cho phép mình là được nhập học vào cái trường đó. Thế nên là bố mẹ mình đã quyết định là sẽ đăng ký cho mình học chương trình song ngữ tiếng Pháp. Và khi đó thì mình thi vào lớp tiếng Pháp của trường. Và cũng rất là may mắn là mình đã thi đỗ vào lớp tiếng Pháp của trường, và từ đó thì cái hành trình học tiếng Pháp của mình nó bắt đầu từ lớp 1 cho đến đại học luôn. Thì khi đó là mình học lớp bilingue, là lớp song ngữ. Đối với cái chương trình học này ấy, thì không chỉ là học bình thường như là chương trình của Bộ Giáo dục Việt Nam, mà sẽ học thêm các cái bộ môn tiếng Pháp nữa. Mình không chỉ học tiếng Pháp như là một ngoại ngữ, mà mình còn học thêm các môn như là toán Pháp, lý Pháp. Và nếu mà mình tiếp tục theo cái chương trình này thì đến hết năm cấp 3 mình sẽ có đủ điều kiện để thi lấy bằng Bắc, là nó giống như là bằng tốt nghiệp trung học phổ thông cấp 3 của Việt Nam á. Và với cái tấm bằng này thì mình sẽ đủ điều kiện để có thể nộp hồ sơ vào các cái trường đại học ở Pháp. Thì mình đã theo cái chương trình này từ năm lớp 1 cho đến hết năm lớp 9. Và đến khi mà mình vào cấp 3 thì khi đó thì mình đứng trước cái lựa chọn là tiếp tục học cái chương trình này hay là mình sẽ đổi sang học lớp chuyên tiếng Pháp thôi. Mình cũng đã đỗ được vào lớp song ngữ và cả lớp chuyên Pháp. Khi đó thì mình đã quyết định là mình sẽ không học tiếp chương trình song ngữ này nữa, mà mình đổi sang học lớp chuyên Pháp ở trường trung học phổ thông chuyên ngoại ngữ. Vì khi đó là mình quyết định là mình sẽ thi đại học ở trong nước. Về cái hành trình sang Pháp trao đổi văn hóa của mình thì thật sự là đây là một cái sự tình cờ. Nhờ có tiếng Pháp thì mình đã có cơ hội được chọn làm thực tập sinh của chương trình trao đổi văn hóa Pháp AMICIF, là một chương trình được tổ chức bởi tổ chức phi chính phủ Lion Club de France. Thì đây là một chương trình nơi các thực tập sinh là những người nói tiếng Pháp trên toàn thế giới từ độ tuổi 18 đến 25 tuổi sẽ được lựa chọn theo các quốc gia để đến đó cùng thực hiện chung một mục đích, đấy chính là quảng bá về tình đoàn kết, quảng bá về hòa bình thông qua việc sử dụng tiếng Pháp. Cái cơ hội này đến với mình thật ra là nó rất là tình cờ thôi, mình hoàn toàn không có cái chuẩn bị trước gì cả đâu. Mình biết được đến cái chương trình này nó rất là sát giờ. Thế là hôm đó thì mình có một cái chuyến đi du lịch solo ở trên Sapa lần đầu tiên. Và ngay trước vào cái buổi tối khi mà mình chuẩn bị lên xe ấy, để mà đi lên Sapa ấy, thì mình đọc được cái thông tin về cái chương trình đó và mình thấy chương trình rất là hay. Tuy nhiên là cái deadline của cái chương trình khi đó thì nó đã ngay lập tức là cái ngày hôm đấy rồi, và thật sự là không có đủ thời gian để mình có thể chuẩn bị hết hồ sơ. Và mình đã làm một việc, đấy là mình ngay lập tức là mình liên hệ với cả bên chương trình để hỏi về việc là liệu mình có thể bổ sung thêm hồ sơ sau đó hay không. Đêm đó khi mà lên xe đi Sapa thì mình đã vừa làm cái hồ sơ để nộp cho chương trình, và trong cái chuyến du lịch Sapa đó thì mình đã kết hợp để quay một cái video để giới thiệu tới đất nước, văn hóa, con người Việt Nam để bổ sung vào hồ sơ của mình. Maintenant, je suis à Sapa, une ville de montagne à 1500 mètres d'altitude où préserve non seulement la nature vierge, mais aussi la culture et la tradition de certaines ethnies de la région nord-ouest du Vietnam. Je vous invite à me connaître en visitant quelques endroits célèbres de cette ville. Et à chaque lieu, je vais révéler une information sur moi-même. Bienvenue! Và thật sự cũng rất là may mắn luôn, đấy là mình đã được chấp nhận làm đại diện của Việt Nam ở trại hè CIFC. Về hành trình của mình khi mà lần đầu tiên sang Pháp thì thực sự là đã có rất là nhiều những cái kỷ niệm, và bản thân mình thì đã lưu giữ những cái kỷ niệm này trong một bài hát mà mình sáng tác tên là Chuyến đi xa. Thì với cái hành trình ở đây thì có rất là nhiều thứ để kể, nhưng mà có lẽ là cái khoảnh khắc mà mình nhớ nhất ấy, đấy là khi lần đầu tiên mình được nhìn thấy tháp Eiffel. Mọi người có tưởng tượng được không, đấy là khi mà mình đã học tiếng Pháp trong suốt một cái khoảng thời gian rất là lâu như thế rồi, và
luôn luôn nghe về tháp Eiffel, luôn luôn nghe về Paris hoa lệ, và trong lòng mình thì nó đã trở thành một cái biểu tượng. Và đến khi mà mình có thể được tận mắt chứng kiến tháp Eiffel ấy, khi đó thì thật ra là nó chẳng đẹp thế đâu, trông nó như một cái cục sắt rất là to lớn thôi, nhưng mà mình vẫn đã thật sự rất là xúc động khi mà mình nhìn thấy tháp Eiffel. Bởi vì là cuối cùng thì sau bao nhiêu năm học tiếng Pháp, sau bao nhiêu lần mà mình đã từng nghĩ về nước Pháp, thì cuối cùng là mình cũng đã được nhìn thấy cái tháp Eiffel rồi, nó đã ở trước mặt mình rồi. Và mình nghĩ là không có một cái điều gì có thể thay thế được cái khoảnh khắc mà mình nhìn thấy cái biểu tượng trong lòng mình như vậy cả. Thì khi mà mình nhìn thấy như thế thì trong đầu mình cũng có một cái suy nghĩ, đấy là người Pháp họ cũng thật là giỏi, bởi vì là cái cách mà họ đã truyền thông, cái cách mà họ đã nói về tháp Eiffel, để bất cứ những người nào khi nghĩ về nước Pháp của mình, khi nghĩ về Paris thì đều sẽ luôn luôn là nhất định phải đến tháp Eiffel. Thì cũng thật sự là hy vọng trong lòng mình ấy, là cũng thật sự hy vọng là nước mình cũng có những cái nơi nó có thể là biểu tượng như thế, để bất cứ ai khi mà đến với cả Việt Nam, đến với cả Hà Nội hay là bất kỳ những cái thành phố nào thì đều cũng sẽ có được cái cảm giác như mình, đấy là một cái sự xúc động, một cái tình cảm nó dâng trào bởi vì cái sự yêu quý đối với cả cái địa danh đó, với cả cái đất nước đó. Thì trong cái khuôn khổ của cái chương trình trao đổi văn hóa đó ấy, thì bọn mình có đi gặp thị trưởng này, rồi là có workshop uống rượu vang này, có workshop vẽ truyện tranh này, có đi thăm làng cổ này, xem xưởng làm kẹo này, làm xà bông này. Nói chung là bên cạnh đó còn có những cái hoạt động thuyết trình về các cái châu lục cũng như là nét văn hóa. Mình thấy thật sự đấy là một cái hành trình đã giúp mình mở mang tầm mắt rất là nhiều. Mình cũng được trải nghiệm cuộc sống ở thành phố La Baule, là một thành phố du lịch rất là yên bình của nước Pháp, rất là đẹp. Gia đình ở Pháp thì cảm giác là khá là giống Việt Nam, chăm sóc cũng rất là kỹ lưỡng, và mọi người rất là thích trò chuyện khi mà ăn uống mọi người ạ. Có một lần mình nhớ là ăn từ 8 giờ tối cho đến tận 12 giờ đêm, mà hôm đó là mọi người nói chuyện rất là hăng say về việc là cao su ở Việt Nam, rồi là các cái vấn đề chính trị xung quanh các cái đất nước ở cạnh Pháp ạ. Rất là lâu rồi. Mình hôm đấy là ăn cũng không nhiều lắm, nhưng mà lại nói chuyện rất là nhiều. Nhưng mà mình cũng rất là thích cái không khí đó, cái không khí mà mọi người nói chuyện, trao đổi ý kiến với nhau, chia sẻ các cái câu chuyện với nhau. Mình cảm thấy rất là ấm áp. Dù là mình đang ở xa Tổ quốc như vậy, nó thực sự là một cái chuyến đi rất là đáng nhớ, và nó đã cho mình rất là nhiều những cái cảm xúc tuyệt vời. Và kể cả sau này, cho đến tận bây giờ, thì đó vẫn luôn là một trong những cái kỷ niệm đẹp nhất trong cái hành trình học tiếng Pháp của mình, và là động lực để cho mình luôn luôn gắn bó và đồng hành với tiếng Pháp, không chỉ là dưới việc về hình thức là học và sử dụng. Mình đã nghe nhạc Pháp nhiều hơn, như là quyết định cover thêm nhiều những bài hát tiếng Pháp trên channel của mình hơn nữa. Bây giờ thì là kể chuyện thi chứng chỉ tiếng Pháp một chút. Nếu mặc dù mình học tiếng Pháp thì cũng khá là lâu như thế, nhưng mà mình không thật sự là để ý đến mấy cái chứng chỉ đấy đâu. Chỉ cho đến khi mà mình học cấp 3 ấy, thì đấy thì các bạn ở trong lớp mình nhớ là năm đó là năm lớp 10, thì là mọi người bắt đầu nói cái chuyện là đi thi DEF D2, DEF B2 đấy. Là rất nhiều bạn trong lớp đi thi, thì khi đấy mình mới biết đến cái sự tồn tại của một cái chứng chỉ như thế. Thì khi đó thì mình thấy mọi người xung quanh mình ai cũng đi thi mà, thì mình cũng nghĩ là thì mình cũng học tiếng Pháp lâu rồi thì mình cũng đi thi thôi. Thế là mình mới khi đấy thì mình mới gọi điện thoại hỏi cô giáo tiếng Pháp của mình khi đó để xin ý kiến về việc là nên đi thi B2 như thế nào. Thì mình nhận được một cái tin gọi là sét đánh ngang tai. Đấy là cô giáo nói là có lẽ là giờ chưa phải là lúc phù hợp để thi B2 đâu, mà cảm giác là hơi quá sức đấy. Thì có lẽ là em nên thử thi B1 trước đã. Thế là khi đấy thì đó, cô giáo nói thế thì cô giáo bảo mình là chưa đủ trình độ để đi thi B2. Thì khi đó thì mình nghe thì mình cũng vâng, đấy. Sau đó thì cái cuộc sống học tập ấy của mình ấy nó cũng cuốn đi nữa.
hay là mình không còn để tâm vào cái chuyện thi D2 nữa, và mình cũng chưa có bắt đầu thi một cái chứng chỉ gì cả. Nhưng mà bù lại vào năm lớp 12 thì khi đó thì mình có cơ hội là được học đội tuyển tiếng Pháp của trường đại học quốc gia. Thì khi đó là mình được học với rất là nhiều các bạn giỏi và các thầy cô giỏi. Thì mình nghĩ đó là một cái khoảng thời gian mà mình đã thật sự có cái sự đột phá về mặt tiếng Pháp, khi mà mình được học nhiều hơn, mình được tiếp xúc với những cái người mà họ giỏi, họ có cách hành văn rất là hay, rất là bản xứ, rất là Pháp, có rất là nhiều góc nhìn khách quan và đa dạng. Và quan trọng hơn nữa là mình được tiếp cận với rất là nhiều những cái phương pháp, các cái chủ đề mới khi mà mình học tiếng Pháp. Lần đầu tiên ý, trong cuộc đời mình thật sự cảm thấy là mình phải cố gắng hơn. Mình mong muốn là mình phải chinh phục được một cái chứng chỉ hoặc là một cái mốc gì đấy trong cái hành trình học tiếng Pháp của mình. Bởi vì khi mà mình được gặp mọi người ấy, và mình được mở mang đầu óc và mình được nâng cao cái kiến thức cũng như là cái kỹ năng của mình về tiếng Pháp ấy, thật sự đấy là một cái cảm giác rất là tuyệt vời, rất là thỏa mãn luôn. Sau đó khi mà lên đại học thì mình đã cho mình một cái lý do để có thể tiếp tục nâng cao trình độ tiếng Pháp của mình. Đấy chính là mình quyết định thi bằng DAN C2, là bằng C1 đó. Và mọi người biết không, đấy là mình trượt và mình phải thi đến lần thứ 2 thì mình mới đỗ bằng C1. Sau khi mà đã đỗ C1 rồi thì mình quyết định là sẽ tự học để ôn thi bằng DAN C2, bằng C2 đấy. Nói về hành trình học ôn thi DAN C2 của mình, C2 ấy, thì hồi đó là sao nhỉ? Mình nhớ là mỗi sáng chủ nhật đó thì mình sẽ hẹn một người bạn rất là giỏi tiếng Pháp của mình, và bọn mình thì in những cái quyển đề thi, những cái quyển chuyên dùng để ôn luyện thi C2 ra, và bọn mình sẽ hẹn nhau ở quán trà sữa. Xong rồi sau đấy là buổi sáng vừa ngủ dậy rất là sớm, khoảng tầm 7:30 gì đấy, 8 giờ đấy, chưa có ăn uống gì cả, là mỗi đứa là gọi một cốc trà sữa, xong rồi sẽ ngồi ở quán trà sữa để giải đề, luyện đề thi, cùng trao đổi với nhau về những cái chủ đề cũng như là cái cấu trúc của bài thi đó. Mình khi đó cũng tranh thủ nghe rất là nhiều các cái bản tin thời sự bằng tiếng Pháp, bản tin về chính trị, văn hóa, các cái chủ đề trong trình độ C2, và mình cũng nghe rất là nhiều nhạc Pháp vào thời điểm đó nữa. Khi đó thì mình cũng làm một cái công việc làm thêm, đấy là giảng dạy tiếng Pháp, và nó cũng tạo điều kiện cho mình để mình có thể vừa ôn tập lại kiến thức cũng như là tiếp xúc với bộ cấu trúc đề thi, và luôn luôn giữ tiếng Pháp ở trong cái cuộc sống của mình hàng ngày khi mà mình vừa đi học và vừa ôn thi như thế. Trong quá trình ôn DAN C2 thì mình đã tiến bộ rất là nhiều, đặc biệt là ở khoản nói và khoản viết. Tuy nhiên là mình vẫn muốn nhấn mạnh là điều có giá trị nhất đấy không chỉ là cái kỹ năng ngôn ngữ, mà là cái khả năng trau dồi kiến thức và tư duy của bản thân ở một cái trình độ hoàn toàn khác. Thì cũng rất là may mắn là ở ngay lần đầu tiên thi thì mình đã đỗ được DAN C2, và phần thưởng của mình dành cho cái thành tích này đấy là một bữa vịt quay từ gia đình mình. Sau đó thì mình cũng có học thêm một chứng chỉ khác, đấy là tiếng Pháp pháp lý DFP B2. Thì cái khóa học và cái chứng chỉ này cũng đã mở rộng đầu óc và tư duy của mình ở một cái trình độ khác. Khi mà đạt được DAN C2 thì bản thân mình cũng rất là tự hào, nhưng mà mình thì cũng chưa bao giờ nghĩ rằng là mình giỏi tiếng Pháp, chỉ là bởi vì mình đạt được cái thành tích đó cả. Và đối với mình thì nó giống như là một cái lời nhắc nhở nhiều hơn, cái lời nhắc nhở về việc là mình hoàn toàn có thể vượt qua những cái giới hạn của bản thân nếu mà mình thật sự là cầu tiến và kiên trì với mục tiêu của mình. Trong cái quá trình học ấy, suốt cả bao nhiêu năm học tiếng Pháp như thế thì thật sự là cũng có rất là nhiều lúc khó khăn chứ. Mà làm những cái bài luận không thể tìm ra được những cái ý hay hay là có lý để chứng minh cho luận điểm của mình, hay là ngữ pháp của tiếng Pháp thì phức tạp và rắc rối và lại còn hay thay đổi, được cập nhật liên tục nữa, như là cái chuyện đúng sai nhiều khi là cũng khiến cho mình rất là đau đầu, rồi là áp lực thi cử học hành ở trên lớp này nọ, có rất là nhiều thứ mà nó là cái khó khăn. Thế nhưng mà giờ khi mà nhìn lại cái hành trình của bản thân cho đến cái thời điểm hiện tại thì những cái điều đó đối với mình nó chỉ chiếm một cái phần rất là nhỏ thôi.
Mình không nhớ rõ là những cái lúc đó là mình đã thấy khó khăn hay là lo lắng như thế nào, mà mình lại nhớ nhiều hơn vào những cái lúc mà mình rất là say mê, mình làm những cái bài viết, hay là mình đọc những cái bài hành văn, những cái bài văn mẫu rất là hay của mọi người, của những người rất là giỏi xung quanh mình, để mình phân tích và sau đó là mình thử áp dụng cho bản thân mình sáng tạo hơn, mình cố gắng để cải thiện cái khả năng, cái kỹ năng của mình đối với ngôn ngữ đó hơn, bởi vì lúc nào mình cũng muốn là mình sẽ có thể làm nó một cách tốt hơn. Đến đây thì có một điều nhất định là mình phải nói với mọi người. Đấy là tuy rằng là mình luôn luôn muốn tiến bộ hơn, nhưng mà chính cái tư duy đó, cái sự cầu toàn đó, cộng thêm với việc là mình cũng nhận được rất là nhiều những cái sự kỳ vọng từ những người xung quanh, từ gia đình, từ thầy cô, về việc là luôn luôn là phải làm mọi thứ thật là tốt, phải thật là gương mẫu, phải thật là chỉn chu, nên là nhiều khi mình cũng đã rất là áp lực. Và dù là mình cũng đã đạt được một số những cái thành tích mà mình mong muốn đấy, và mình cũng cảm thấy thỏa mãn mà, nhưng mà mình nghĩ rằng là nếu mà khi đó mình có thể thoải mái với bản thân hơn, mình có thể thật sự là nhẹ nhàng hơn, và nếu mình đã được cảm thông nhiều hơn, thì có lẽ là cái cô bé vào cái khoảng thời gian đó cũng đã không phải trải qua nhiều thứ cảm xúc mà nó lên xuống như thế. Thật sự là đã có những lúc mà mình từng ước ấy, là mình cứ học dốt thôi, mình cứ hư thôi cũng được, mình cứ làm gì mình muốn và mọi người không cần phải quá là kỳ vọng vào mình. Như thế thì mình sẽ không có cái áp lực là mình phải làm tốt hơn nữa. Tất nhiên là bây giờ thì khi mà nhìn lại thì là mọi thứ là nó cũng đã ổn rồi. Mình cảm thấy rất là ok với những cái việc đó. Nhưng mà nếu mà có một điều mà mình thật sự là muốn nhắc nhở bản thân mình khi còn trẻ, đấy là nếu mà mình là một người luôn muốn làm mọi thứ tốt hơn, thì mình cũng nên nhẹ nhàng với bản thân một chút. Hiện tại thì dù đã kết thúc về học tập ở trên trường cũng như là các cái chứng chỉ rồi, nhưng mà mình thì vẫn mỗi ngày mình vẫn đều cố gắng để có thể tìm hiểu sâu sắc hơn về tiếng Pháp, sử dụng tiếng Pháp và có thêm nhiều trải nghiệm hơn với cả ngôn ngữ mà mình rất là yêu thích này. Một cái việc mà mình hay làm đấy là mình hay ôn lại các cái tài liệu liên quan đến chuyên môn bằng tiếng Pháp, thì nó cũng vừa là một cách để mình trau dồi cái chuyên môn của mình, cũng như là một cách để mình giữ cái ngôn ngữ nó luôn sống. Trong cuộc sống hàng ngày thì âm nhạc là một thứ đã giúp mình kết nối rất là nhiều với tiếng Pháp. Ngày xưa thì mình học tiếng Pháp như một cái duyên, nhưng mà bây giờ thì mình muốn có thể nói ra một cái điều gì đó của riêng mình thông qua âm nhạc. Mình muốn kết nối hai điều mà mình yêu thích, có thể là sẽ dùng ngôn ngữ này để nói ra những cái cảm xúc, những cái thông điệp mà mình muốn nói, mình muốn truyền tải bằng âm nhạc, và biết đâu là thử sức thêm với nhiều điều mới mẻ khác nữa. Và đó là hành trình của mình với tiếng Pháp. Hiện tại thì mình vẫn đang tiếp tục trên hành trình đó. Đối với mình thì tiếng Pháp là một tấm hộ chiếu rất là đặc biệt, không phải chỉ để xuất cảnh mà là để mở những cánh cửa đến một thế giới rất là giàu văn hóa, rất là nhân văn, cùng với những trải nghiệm thật sự đã khiến cho cuộc sống của mình trở nên màu sắc và có ý nghĩa hơn. Và nếu mà mọi người có đang trên một hành trình nào đó, có đang theo đuổi một cái điều gì mà mình mong muốn, hay là vừa mới bắt đầu, hay là chỉ mới đang có những cái dự định làm một điều gì đó thôi, thì mình tin rằng là mọi người sẽ luôn tìm được những cái giá trị, ý nghĩa đối với cái hành trình của riêng bản thân mình. Và mình cũng tin là chỉ cần một chút tò mò và kiên nhẫn đã là một cái tấm hộ chiếu đủ để cho mọi người có thể bắt đầu rồi. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này, và mình
chúc là mọi người sẽ luôn tìm được những điều thật ý nghĩa trên hành trình của mình nhé. Au revoir, à bientôt.